Either it could be mechanical or pathological. Chúng ta có hai loại thủng, đó là thủng do cơ học hoặc thủng do bệnh lý. So perforation is a communication between root canal system and external tooth surface or periodontium. Các lỗ thủng là sự thông thương giữa ống tủy và hệ ống tủy và các bề mặt chân răng. When perforation occurs, it incites in inflammation and loss of attachment. Những cái thủng sàn đồng thành này sẽ gây nên cái viêm nhiễm và mất bám dính. So here we have perforation, and you can see here we have loss of bone and attachment. Trường hợp này sẽ thấy một cái lỗ thủng ở phía chẽ răng và đã có mất bám dính và mất tiêu xương. Why perforation occurs? Tại sao các lỗ thủng sàn lại xảy ra? It might occur due to lack of attention during the axis cavity. Có thể gây ra do việc thiếu sự thận trọng. So here the dentist he did not take attention and he made perforation here and here. Ở trường hợp này nha sĩ đã thiếu thận trọng trong việc mở tủy và đã gây ra cái thủng ở phía bên. Sometimes searching for calcified canals might cause perforation. Đôi khi những ống tủy bị canxi hóa cũng có thể là nguyên nhân gây nên thủng. So the dentist here, while he was searching for those two canals, he made perforation. Trường hợp này khi nha sĩ đang tìm kiếm những ống tủy canxi hóa thì nha sĩ đã gây nên hai cái lỗ thủng ở hai răng. So if you look here, this is the first and the second perforation. Đây là hai lỗ thủng trên hai răng. Here he was searching for canals with pairs, so he ended with this. Those are the canals, and those are the perforation. Ở trường hợp này thì những cái khoảng khoanh tròn tức là vị trí các ống tủy, những cái phần khoanh màu vàng là cái lỗ thủng do nha sĩ gây ra. Look here, this is perforation. Trường hợp này là một thủng ở vùng chẽ răng. Sometimes trying to bypass a broken instrument might end with perforation. Đôi khi là trong những cái trường hợp cố gắng bypass, cố gắng lách qua dụng cụ và cố gắng lấy dụng cụ gãy ra cũng gây nên những cái lỗ thủng. Post preparation, if you do not take care where you are drilling, it might end with perforation. Hoặc là trong những trường hợp tạo lỗ cắm chốt cũng có thể gây ra những cái vết thủng. If you don't know where to place the pairs, you might end with perforation. Việc đặt mũi khoan lệch trục cũng có thể gây nên những lỗ thủng. So instead of going like this, he went like Thay vì là khoan theo trục của thân răng thì lại khoan lệch ra ngoài. if perforation occurs, how we can manage perforation? Chúng ta sẽ xử trí những cái lỗ thủng này như thế nào? First, we should repair perforation as soon as possible. Trước tiên thì nguyên tắc thứ nhất là sẽ xử trí những cái lỗ thủng này càng sớm càng tốt. Because delay repair will cause breakdown and result in endoperioral lesion. Vì nếu như lỗ thủng này bị trì hoãn trong việc xử trí thì sẽ gây nên những cái mất bám dính của vùng dây nha chu quanh chóp và tạo nên những cái tổn thương nội nha chu kết hợp. So what are the objectives or the goals of treatment? Mục tiêu điều trị To close the communication between root canal and the periodontium or oral cavity. Mục tiêu là đóng kín cái khoảng thông thương giữa hệ thống ống tủy và khoang miệng. We used several materials for repair till 1998. We started using MTA. Chúng ta có nhiều loại vật liệu trong đến năm 1999 chúng ta đang sử dụng vật liệu MTA. And MTA means mineral trioxide aggregates. MTA có nghĩa là một hỗn hợp ở ba loại oxit. Dentsply was the first one who made MTA. Dentsply là hãng đầu tiên thương mại hóa cái sản phẩm MTA. And now in the market we have several types or several companies which make MTA. Và hiện nay thì trên thị trường có rất nhiều công ty cũng sản xuất cái vật liệu MTA này.
The main component of MTA is Portland cement. Thành phần chính của MTA là xi măng Portland. 75% of MTA is Portland cement. 75% thành phần của MTA chính là xi măng Portland. 20% bismuth oxide. 20% là oxit bismuth. 5% gypsum. 5% là thạch cao. But the 50 kilogram of this Portland cement, it's about $10. Tuy nhiên thì 50 kg cái bao xi măng này chỉ mất vài đô la. While 1 gram of MTA is about $100. Trong khi đó thì 1 gram MTA thì chi phí là 100 đô la. What are the components of MTA? Thành phần của MTA là gì? It is mineral, so it's tricalcium silicate, aluminate, tricalcium oxide, dicalcium silicate, bismuth oxide, and calcium sulfate. Đó là các loại vật liệu khoáng oxit trên hình. What are the advantages of MTA? It will allow normal healing, Ưu điểm của vật liệu MTA là sẽ cho phép quá trình lành thương diễn ra, allow formation of a new cementum, cho phép sự tạo thành xi măng mới. and it has sufficient working time. We need 4 hours to become hard. Và chúng ta có thời gian đông cứng đủ cho chúng ta làm việc. What are the properties of MTA? It is composed of powder, which we mix it with water or liquid. Tính chất của MTA là một dạng bột mà sẽ được trộn với cả nước. It is biocompatible, which means if part of it went outside, it's fine, body will accept it. Và có tính tương sinh học, tức là nếu như chúng ta có làm MTA quá chót thì cơ thể vẫn có thể chấp nhận cái vật liệu này. The pH is 12.5. Độ pH là 12,5. The sealing ability is better than amalgam. Và khả năng bám dính And sẽ tốt hơn sitting amalgam. time, it's about 4 hours. Thời gian đông cứng từ 4 đến 6 tiếng. So we could not place direct filling over MTA till we have more than 4 hours. Như vậy chúng ta không thể đặt những cái vật liệu phục hồi vĩnh viễn lên trực tiếp MTA trong khoảng ít nhất là 6 tiếng. So let's see how we can use this MTA. Như vậy chúng ta sẽ xem cách sử dụng MTA như thế nào. First, we have 2 scenarios. Nhất chúng ta có hai tình huống lâm sàng. So the first one, if we have enough time, Trường hợp thứ nhất là chúng ta có đủ thời gian. if we have enough time, first we will clean the perforation with ultrasonic tip. Đầu tiên là chúng ta sẽ làm sạch cái lỗ thủng này với các dụng cụ siêu âm. Then we will place cotton pellet inside the perforation. Chúng ta sẽ đặt một miếng bông nhỏ vào trong lòng của lỗ thủng. Then we will go and make complete cleaning and shaping and filling the other canals. Sau đó chúng ta sẽ hoàn thiện việc làm sạch và tạo hình các ống thủy khác. Then I will remove the cotton pellet and I will mix MTA and place it inside the perforation. Sau khi hàn kín ống thủy khác thì tôi sẽ bỏ miếng bông che trong lỗ thủng ra và tôi sẽ đặt MTA vào trong lỗ thủng này. And because MTA is hydrophilic, that means it likes water. Bởi vì MTA là một liệu ưa nước cho nên nó sẽ thấm hút tốt nước. And to enhance the sitting time, we will place cotton pellet, wet cotton pellet over MTA. Và để tối ưu hóa cái đông cứng của MTA, chúng ta sẽ đặt một miếng bông ẩm ở trong trên lớp vật liệu này. So cotton pellet. So you can see here, this is MTA. Đây là tôi đang đầm MTA. We will place MTA with the plugger. Với một cái cây đèn dọc. Then this is MTA. Then I will place cotton pellet over the MTA. Tôi sẽ đặt một miếng bông ẩm ở phía trên lớp MTA này. This is wet cotton pellet. Then I will place temporary filling. Sau đó tôi sẽ đặt một lớp vật liệu hàn tạm lên phía trên. Then at the second visit after
1 day or 2 days, I will remove the temporary and the cotton pellet and replace the final filling. Sau 1 đến 2 ngày thì sẽ mở cái lớp vật liệu hàn tạm ra, bỏ cái bông ẩm ra và kiểm tra FDA, sau đó có thể hàn kín vào vật liệu hàn vĩnh viễn. So this is the final filling. So this is the scenario if we have time. If we have time, we make everything in one visit. Đây là tình huống chúng ta có đủ thời gian để điều trị. Chúng ta sẽ làm tất cả trong một buổi. So here we have perforation. Trong trường hợp này chúng ta lỗ thủng ở vùng chẽ. We will make root canal treatment. Chúng ta sẽ tiếp tục được điều trị tủy. And then we will place MTA in the same visit. Sau đó đặt MTA vào cái lỗ thủng trong cùng một buổi. Then wet cotton pellet and temporary filling. Phía trên là lớp bông ẩm và vật liệu hàn tạm. We have perforation here. Tương tự lỗ thủng ở vùng chóp, vùng chẽ. We will make root canal treatment and we will place MTA. Và đặt MTA vào vùng thủng. If part of MTA went out, it's fine. It's biocompatible. Nếu như có một ít vật liệu MTA tràn ra ngoài không sao, bởi vì nó có tính tương hợp sinh học. So let's see this patient after 1.5 years. Theo dõi sau 1 năm rưỡi. We have here perforation. Trường hợp này có một lỗ thủng. So I will make a root canal treatment. Tôi sẽ điều trị tủy như thường quy. Then this is the MTA. Đây là vùng MTA được đặt vào lỗ thủng. Then wet cotton pellet. Đó là bông ẩm. And next visit, I will continue with the getaperca or the post and build up the tooth. Và đến buổi hẹn thứ 2 tôi sẽ tiếp tục là hàn kín ống tủy với getaperca và đặt chốt và phục hồi chân răng. Let's see here. Here we have perforation. Trường hợp này ta có một lỗ thủng. Here we have perforation here. I remove the getaperca. Tôi lại bỏ getaperca. Then make root canal. Điều trị tủy. Then I use MTA. We can use gun or MTA applicator to place MTA. Để đưa MTA vào lỗ thủng. The MTA. Then wet cotton pellet and đặt cái bông ẩm phía trên và phục hồi tạm. What if we don't have time? Tình huống lâm sàng thứ 2 là khi chúng ta không có đủ thời gian. The priority is always to close the perforation. Chúng ta sẽ luôn đóng kín cái lỗ thủng này lại. So if we don't have time, the canals are located and the perforation is identified. Trước tiên là định vị các ống tủy và lỗ thủng. Then I will place cotton pellet in the orifices of the canal. Tôi sẽ đặt những bông ẩm ở phía trên miệng các ống tủy. Then I will mix MTA and place it in the perforation. Tôi sẽ đặt MTA vào cái lỗ thủng. So here I placed MTA. Next visit I will go to the other canals, making cleaning, shaping and obturation. Như vậy là tôi sẽ thực hiện việc đặt MTA vào trong lỗ thủng rồi buổi hẹn đầu tiên và các buổi hẹn sau thì tiếp tục chương trình điều trị tủy các ống tủy khác như thông thường. So next visit we will go back and make cleaning, shaping and we will make obturation. Buổi hẹn tiếp theo thì hoàn thiện việc điều trị tủy. So two scenarios. If you have time, make everything and close perforation. Hai tình huống lâm sàng thì chúng ta có đủ thời gian, chúng ta sẽ xử trí tất cả trong cùng một buổi hẹn. If you don't have time, close perforation, then next visit you go make root canal treatment. Nếu như không đủ thời gian thì buổi hẹn đầu tiên chúng ta sẽ đóng kín lỗ thủng bằng MTA và buổi hẹn tiếp theo sẽ hoàn thiện việc điều trị tủy. So here we don't have time. This is perforation here. Như trường hợp này tôi không đủ thời gian, đây là cái lỗ thủng. I will place cotton pellet over the perforation, the canals. Tôi sẽ đặt miếng bông ẩm phía trên miệng ống tủy. Then I will mix MTA and fill the perforation. Sau đó là hàn kín cái lỗ thủng này bằng MTA. We can use a condenser or plugger just to push MTA here. Chúng ta có thể quay đầm hoặc là các que lèn dọc để đưa MTA vào lỗ thủng.
Then I will bring wet cotton pellet and place it over the MTA. Tôi sẽ đặt một miếng bông ẩm phía trên cái lớp MTA này. Then next session, I will go back and make root canal treatment. Những lần điều trị tiếp theo thì sẽ quay trở lại việc làm sạch hệ thống ống thủy. So this is MTA. So next time I will go and make root canal treatment and make obturation. Another case here, we have perforation. Một trường hợp khác là chúng ta có lỗ thủng. But I have no time. Tôi không có đủ thời gian để điều trị tất cả. So I will remove the cataperca from perforation. Tôi sẽ loại bỏ gutta khỏi cái vị trí lỗ thủng. Then I will place MTA. Tôi đặt MTA vào trong lỗ thủng. Next session I will make root canal treatment. Buổi hẹn tiếp theo tôi sẽ điều trị ống thủy. And final filling. Và hàn kín. So let's see the patient after 3 years. Hành thương sau 3 năm. And let's see this patient after 7 years. Theo dõi sau 7 năm. We have big perforation here. Trường hợp này có một. And the tooth was open. Răng thì đang được mở trống. So we will detect where are the orifices. Chúng ta sẽ định vị miệng. Then we will place cotton pellet inside the orifices. Bịt kín miệng tủy này bằng miếng bông. Then we will mix MTA and fill the perforation. Sau đó sẽ bịt kín cái lỗ thủng này bằng MTA. Next time we will make root canal treatment. Sau đó thì and this is obturation. And let's see the case after 2 years. Theo dõi sau 2 năm. Look at this case here. Quan sát trường hợp này. Working without X-ray, he placed some cataperca here and some cataperca here. Đi làm việc không có X quang thì bác sĩ đã đưa gutta khắp nơi. So let's start with repairing perforation. Chúng ta sẽ bắt đầu với việc sửa chữa cái lỗ thủng này. So I started removing amalgam. Tôi bắt đầu với việc là lấy bỏ amalgam. And unfortunately, this is the MTA. Mà bịt cái lỗ thủng bằng MTA. But while I was removing amalgam, part of amalgam went down. Trong quá trình lấy bỏ amalgam thì một phần amalgam rơi vào trong ống thủy. Then I tried to remove this amalgam, it was pushed out. Khi cố gắng lấy amalgam ra thì amalgam bị đẩy ngược xuống phía chóp. So let's give it a chance before extraction. Tuy nhiên tôi vẫn sẽ cho một cơ hội trước khi Let's make good root canal treatment. Tiếp tục điều trị tủy như thông thường. And let's make filling. Hàn kín. Let's see this patient after 1.5 years. Theo dõi bệnh nhân sau 1 năm rưỡi. We have excellent healing here. Chúng ta quan sát được sự lành thương. We have 3 disadvantages of MTA. Chúng ta có 3 ưu điểm của MTA. It is expensive. 3 nhược điểm của MTA nhất là đắt đỏ. Sitting time is long. We could not finish in the same visit. Vì thời gian đông cứng lâu cho nên là không thể hoàn thiện trong một buổi. And because it has bismuth oxide, it causes discoloration. Trong MTA có chất cản quang oxit bismuth cho nên sẽ gây So if you use it in the anterior teeth, nên nếu chúng ta sử dụng MTA trên những răng phía trước, what will happen? It will cause discoloration. sẽ gây nên sự nhiễm màu trên răng. So don't use MTA for anterior teeth. Tôi khuyên là không nên sử dụng MTA cho các răng phía trước. Look here. We have perforation here. I placed MTA. Trường hợp này tôi có một lỗ thủng. And you can see after 2 years, bịt kín bằng MTA và sau 2 năm it become black. nó sẽ đến màu đen. So we have other alternatives. Chúng ta có những cái lựa chọn thay thế khác. Like bioceram or biodentine. Và các vật liệu khác như là bioceram hoặc biodentine. So biodentine, it comes in capsules. Biodentine được đóng gói với những cái con nhộng. It contains 0.7 gram. Có chứa 0,7 gram. It's about $15. Chi phí khoảng $15 con nhộng. But you use it once. Tuy nhiên chỉ dùng được một lần. The second thing, biodentine, it has
Zirconium oxide, so no discoloration. Biodentin thì có chứa oxit zirconium làm chất cản quang, cho nên là không chứa oxit bismuth, không gây đổi màu răng. And it contains calcium chloride, so instead of waiting 4 hours, it will become hard within 12 minutes. Trong biodentin thì có canxi chloride làm gia tăng tốc độ đông cứng, cho nên là thay vì phải đợi 4-6 tiếng như MTA thì nó sẽ đông cứng trong vòng 12 phút. But which material, MTA or biodentin, is better? Tuy nhiên thì vật liệu nào sẽ ưu việt hơn? Due to lack of long observation, it's difficult to decide. Vì thiếu những cái nghiên cứu lâu dài cho nên là rất là khó để quyết định. But it's sound economical factors and manipulation in favor of biodentin. Tuy nhiên thì nếu mà xét đến các nhân tố kinh tế cũng như là khả năng thao tác thì biodentin thì có tính ưu việt hơn. What if the perforation occurs in the middle of the root? Nếu như cái lỗ thủng này nằm ở giữa chân răng thì sao? We will make what we call hybrid technique. Chúng ta sẽ xử trí với những kỹ thuật lai. Which means canal apical to perforation is filled with guttapercha. Có nghĩa là ống tủy phần chóp răng sẽ được hàn với guttapercha. Then I will close the perforation with MTA. Sau đó thì sẽ đóng kín cái phần thủng bằng MTA. So here we have perforation. Ví dụ ở đây có một ống tủy thân chân răng. So I will precare the file and prepare the canal. Trước tiên là sẽ uốn cong dụng cụ để tạo hình ống tủy. So we will prepare the canal till the end. Tạo hình ống tủy cho đến chóp răng. Then we will fill the part under the perforation with guttapercha. Chúng ta sẽ hàn cái vùng dưới lỗ chóp răng. Then we will close the perforation with MTA. Và sau đó thì đóng kín phần còn lại trên lỗ thủng với cả MTA. So it is the same case like here. Đây là tình huống mà chúng ta gặp phải ở đây. What to do here? I will fill this part with guttapercha, then this part with MTA. Từ lỗ thủng xuống dưới chóp răng bằng guttapercha và từ lỗ thủng lên trên bằng MTA. Now we will fill the coronal part with this part is with MTA. Look at this case here. We have broken instrument here. Trường hợp này chúng ta có một dụng cụ gãy. And I don't know what is this. Tôi không biết ở phía trên nó là gì. I will take cone beam. Mình sẽ dùng phím cone beam để kiểm tra. We have perforation. Có một cái lỗ thủng. So let's go for bypassing a broken instrument. Chúng ta sẽ lách qua dụng cụ gãy. It was removed. Bằng cách đó thì lấy được dụng cụ gãy ra. Then we will fill the canal with guttapercha and this part with the MTA. Cho đến phần dưới lỗ thủng, còn phần còn lại từ lỗ thủng trở lên thì sẽ làm bằng MTA. This patient, she came to my clinic and she told me, my dentist wants to take out this tooth. Bệnh nhân này đến gặp tôi và nói rằng là nha sĩ của cô ấy thì muốn nhổ răng này ra. He was treating this tooth for 3 times, but he decided to take it out. Bác sĩ này đã cố gắng điều trị cái răng này trong 3 lần để quyết định là nhổ cái răng này. And she told me every time I go to the dentist, after finishing the treatment, I have this. Bệnh nhân nói là cứ sau mỗi lần điều trị khi về thì sẽ có cái vùng tổn thương này trên lợi. And it's very painful. Và nó rất là đau. So we are treating this tooth for more than 1 month, then he will take it out today. Như vậy là bệnh nhân đã phải đi lại điều trị hơn 1 tháng và đến ngày hôm nay thì được đưa ra lựa chọn là nhổ cái răng. I told her, let's take X-ray.
Tôi nói rằng là chúng ta sẽ chụp cái phim cắt lớp. And this is the X-ray. The X-ray said the bone is good. Trên phim thì cho thấy là cái We have a small lesion here. Có một cái tổn thương nhỏ ở chóp. We have getaperca. Chúng ta có một đoạn gutapica trong ống thủy. But why we have to take it out? Tại sao lại phải nhổ ra? I don't know. So when you don't know, take combing. Khi chúng ta không chắc chắn thì chúng ta sẽ chụp phim quân bim. So let's take combing. I told her just I want to check because I could not know why he wants to take it out and why this occurs here. Tôi nói bệnh nhân là tôi không hiểu tại sao bác sĩ lại muốn nhổ răng này và tại sao lại có cái tổn thương ở vùng chóp như thế. So let's take combing. Combing told me the following. Look carefully at the combing. Chúng ta hãy nhìn thật kỹ vào phim quân bim. It told me we have perforation here. Thì quân bim thấy có một cái lỗ thủng ở phía chân răng. So the dentist, while he was preparing the canal, he did not notice he perforated the root. Khi nha sĩ điều trị thì đã không nhận ra là mình đang làm thủng cái chân răng. And while he is making irrigation, he placed the needle inside the perforation, and sodium hypochlorite will go out and burn the gum. Và khi bơm rửa bằng hypochlorite thì nha sĩ đã đưa cái kim bơm rửa qua cái lỗ thủng này và dung dịch bơm rửa thì sẽ làm tổn thương cái lợi. So now we know the reason for this ulcer in the gum. Chúng ta biết lý do tại sao bệnh nhân lại có cái áp xe ở trên lợi. And this could not be known without this combing. Và điều này thì không thể quan sát được nếu như không có phim quân bim. But is the solution to extract the tooth? Tuy nhiên thì lựa chọn điều trị có phải là nhổ răng hay không? This is the perforation here. Đây là lỗ thủng. And this is the perforation here. Now we know the reason. So what is the solution? The solution is so easy. Chúng ta có cái phương án điều trị rất là đơn giản. So we will look inside the tooth. Quan sát ở bên trong răng. This is the old getaperca. Nhìn thấy gutapica. And this is the perforation here. Bên cạnh là lỗ thủng. We will remove the getaperca. We will make Gutapica, it cleaning and shaping. làm sạch. We will make obturation with getaperca and sealer. Chúng ta sẽ hàn kín ống thủy. Then we will fill the perforation with MTA. Sau đó thì hàn kín lỗ thủng bằng MTA. Then I will take another combing. Sau đó thì tôi chụp một cái phim quân bim khác. So if you look here, this perforation was sealed with MTA. Trên hình sẽ thấy là cái lỗ thủng đã được hàn kín bằng MTA. So if you look carefully what happened, we started here and we finish with this. This is getaperca and this is Chúng ta bắt MTA. đầu trên tình huống bên trái và chúng ta kết thúc với bên phải. And let's see what happened to this patient. Theo dõi bệnh nhân. We started with this and after 11 days it Sau disappeared. 11 ngày thì cái tổn thương lại biến mất. Let's see this patient after 4 months Theo dõi sau 4 tháng. and after 1 year. Sau 1 năm. And that's it. So when we talk about perforation and MTA, we should talk about open apex. Vì chúng ta đã nói đến lỗ thủng và nói đến MTA thì chúng ta sẽ tục nói đến những trường hợp ở lỗ chóp mở.
And when we talk about open apex, we should know when we don't have strong tag back with getaperca, we should not use getaperca. Với những trường hợp có lỗ chóp mở thì nếu chúng ta không có cảm giác mút tay của Gutaperca thì chúng ta sẽ không nên dùng Gutaperca. Like this case here. Như trường hợp này. The dentist here, he did not have good tag back. Bác sĩ chắc chắn sẽ không thể có cảm So giác he placed getaperca here. Cho nên là bác sĩ đã nhét nhiều cái cột Guta vào đây. This is not correct. Điều này là không nên. How to manage open apex? Xử trí những ống tủy hở, ống tủy ở lỗ chóp mở như thế nào? First, we will give him local anesthesia. Trước tiên sẽ gây tê cho bệnh nhân. Then I will place rubber dam. Sau đó sẽ đặt cách ly bằng dây cao su. Then I will prepare root canal to the end. Sau đó tôi sẽ tạo hình ống tủy đến gần chóp răng. And what about irrigation? Và về bơm rửa thì như thế nào? I will use full strength sodium hypochlorite, but slowly and gently. Tôi sẽ bơm rửa với dung dịch sodium hypochlorite nồng độ tối đa 5,2%, tuy nhiên thì thật là chậm. Although it's open apex, but we should use sodium hypochlorite slowly and gently. Mặc dù lỗ chóp mở nhưng vẫn dùng bơm rửa bằng hypochlorite. So let's go. We will prepare the canal to the end. Tạo hình ống tủy cho đến hết chiều dài. Then I will use sonic or ultrasonic activator. Kích hoạt dung dịch bơm rửa bằng sóng âm hoặc là siêu âm. Then now the canal is ready. Khi ống tủy đã sạch rồi thì đã sẵn sàng để hàn. Next, I will dry the canal with paper points. Sau đó thì tôi thấm khô ống tủy với các côn giấy. Now I will fill the canal with MTA. Bây giờ thì sẽ hàn So- ống tủy với MTA. How to fill the canal with MTA? I will take the plugger and place the stopper on the plugger 4 millimeters short of the working length. Tôi sẽ dùng cây lèn dọc và đặt cách chóp 4 mm. And I will push MTA till the plugger could not go further than 4 millimeters. Tôi sẽ đưa MTA lèn bằng cái cây lèn dọc đến khi nào mà mình chạm đến điểm tham chiếu. So here, my working length is 25. I will place the plugger 21. Trong trường hợp này là chiều dài răng là 25 mm và tôi sẽ đặt cách tham chiếu đến 21 mm. And this is my plugger here. Đây là cây lèn dọc. Then I will mix MTA and push the MTA with the plugger. Tôi sẽ trộn MTA và lèn MTA với cây plug, cây lèn dọc này. I will keep pushing till my plugger hit a hard step. Đến khi nào mà cái cây plugger này tiếp xúc với cả một lớp nền cứng. You can use micro brush to clean the walls from MTA. Chúng ta có thể dùng cái tăm bonding nhỏ này để làm sạch cái thành sau khi mà lèn. Then take X-ray to check everything is right. Sau đó kiểm tra bằng phim X quang. This is the MTA. What if part of the MTA went out? Phần dưới chóp là MTA. It's biocompatible, no MTA problem. tràn ra khỏi chóp răng thì cũng không sao, vì MTA là tương hợp sinh học. Now when we finish, we will place wet cotton pellet, Sau khi hoàn thành chúng ta sẽ đặt một cái lớp bông ẩm. then temporary filling. Sau đó thì hàn tạm. Next visit, I will remove the cotton pellet. Lần hẹn tiếp theo tôi sẽ loại bỏ cái lớp bông ẩm này ra. Then I will place sealer on the walls. Tôi sẽ bôi sealer lên thành của ống tủy. Then I will use getaperca gun Tôi sẽ bơm Gutaperca lỏng vào trong ống tủy to fill the coronal two-thirds with getaperca. để hàn kín 2/3 ống tủy của Gutaperca. You can use a plugger to push the getaperca. Chúng ta có thể dùng tiếp tục cây lèn dọc này để lèn cái Gutaperca lỏng. Now take X-ray to check. This is the X-ray. So the apical part is MTA. The coronal two-thirds is getaperca and sealer. 1/3 chóp được hàn bằng MTA và 2/3 phía trên được hàn bằng Gutaperca và sealer.
Another case, open Trường apex. hợp khác ống tủy mở, lỗ chóp mở. This is the needle of irrigation. You can see here. Đây là đầu But bơm rửa. slowly and gently. Bơm rửa sẽ từ từ Then nhẹ we nhàng. will place MTA. Sau đó đặt MTA. Then we will use Getaberka here. Và hàn kín bằng Gutabeka 2/3 ở trên. Open apex, Tương tự lỗ chóp mở, MTA, đặt MTA. and let's see this case after 3 years. Theo dõi sau 3 năm, MTA, đặt MTA. and let's see this case after 7 years. Theo dõi sau 7 năm. Look here at this case. We have resorption here. Trường hợp này chúng ta có một cái tiêu chân răng. So what to use, Getaberka or MTA? Chúng ta sẽ dùng gì ạ? Gutabeka hay MTA? All depends on the tuck back. Tất cả phụ thuộc vào cái cảm giác mốt tay. Here in this route, I have good tuck back. Trường hợp này tôi có cảm giác mốt tay rất là tốt. So I will use Getaberka and Sealer. Tôi sẽ dùng Gutabeka và Suler. Here we don't have tuck back, Chân phía xa thì không có cảm so giác mốt I tay. will use MTA. Thì tôi sẽ dùng vật liệu MTA. What to use here? Trường hợp này, Here we have check the tuck back, so we have strong tuck back. ống tùy này chúng ta có cảm giác mốt tay rất là tốt. So Getaberka and Sealer. Sẽ hàn Gutabeka và Suler. While here we could not use Getaberka and Sealer, so I will use MTA. Trong khi là ống tùy còn lại không có cảm giác mốt tay. So let's see this case after 2 years. We have Theo dõi excellent. sau 2 năm, chúng ta có bánh trông tốt. What to use here, Getaberka or MTA? It depends on the tuck back. Tương tự MTA hay Gutabeka. This is Cảm giác Getaberka. mốt tay. This is MTA. What about the success? Let's see this case after 5 years. Theo We dõi sau have 5 a năm. great healing. So always, the criteria is to use MTA or Getaberka. It depends on the tuck back. So let's see the final case here. Quan sát một cái trường hợp cuối cùng. What to use, Getaberka or MTA? It depends on the tuck back. Here Getaberka, Trường hợp này, here MTA. What about the lesion here and the lesion here? Let's see this case after 3 years. Both theo of dõi them sau are 3 healed. năm. So always check your Getaberka. If you have strong tuck back, we will go for Getaberka and Sealer. If we do not have, we will use MTA or biodentine or bioceramic putty, not the sealer, the regular sealer. We need the low consistence MTA, which we can place it inside. Như vậy là việc lựa chọn giữa MTA và Gutabeka phụ thuộc vào cảm giác mút tay. Nếu như có cảm giác mút tay tốt thì dùng Sealer và Gutabeka để hàn ống tủy. Trường hợp khác nếu không có cảm giác mút tay sẽ dùng các vật liệu sinh học như bioceramic, MTA để hàn ống tủy. Và MTA khi dùng trong các trường hợp để đóng chóp, lỗ chóp mở thì không nên dùng dạng quá lỏng, nên dùng dạng nó hơi đặc một chút để có thể làm được. So tomorrow in our workshop, we will deal with those 4 cases. The broken instrument, Ngày mai trong workshop chúng ta sẽ xử lý 4 trường hợp lâm sàng này, nhất là dụng cụ gãy, perforation, thủng, and open apex and canal blockage. lỗ chóp mở và các trường hợp ống tủy bị tắc. I hope you get benefits of this course today, and if you have any question, it will be my pleasure. Hy vọng các bạn đã có những kiến thức bổ ích ngày hôm nay, và nếu như có câu hỏi thì đây là email của tôi. Con xin cảm ơn